Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nhắc đến Thái Nguyên, người ta thường nhớ đến những loại trà trứ danh, những danh lam thắng cảnh hay căn cứ địa cách mạng nổi tiếng. Thế nhưng đến với Thái Nguyên, bạn có thể còn ngạc nhiên hơn về những thứ mà vùng đất này mang đến. Bạn sẽ bất ngờ vì không có bất cứ tỉnh thành nào mà thích nhảy múa, ca hát hơn Thái Nguyên. Họ có thể nhảy múa trên cây. Trên dòng đời tấp nập, bạn có thể bắt gặp một cô gái trong hình hài hàng Nga nhảy. Thậm chí trong đám cưới, bạn sẽ thấy những con người bình thường cũng trở thành những vũ công chuyên nghiệp. Ngoài ra, ở Thái Nguyên còn rất nhiều điều kỳ lạ như làng không chồng hay cậu bé không tay viết chữ siêu đẹp. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá về 15 điều độc lạ tại Thái Nguyên khiến thế giới phải sốc này nhé. (15) Làng không chồng. Đây là một cái thôn rất nhiều người bị vợ bỏ, hay còn gọi là thôn vợ bỏ. Anh dạ. Là anh là bị vợ bỏ đúng không? Chính xác ạ, vâng. Trong khi tại Thanh Hóa có một ngôi làng mà những người đàn ông đều bị vợ bỏ, thì tại Thái Nguyên lại ngược lại. Nơi đây có một nơi được mệnh danh là ngôi làng không chồng. Chỉ trong một khu vực bé nhỏ của xã Hà Thượng đã có gần 250 gia đình thiếu đi trụ cột trong nhà. Những người chồng qua đời vì rất nhiều nguyên nhân, từ tai nạn cho đến mai thúy. Đỉnh điểm nhất ở đây có lẽ là năm 2004, năm mà rất nhiều trai tráng trong vùng đã qua đời. Số lượng lên đến hàng chục người, khiến nhiều chị em khốn đốn vì phải một tay lo toan mọi thứ trong gia đình, thậm chí là chịu đựng những lời cay nghiệt khi bị người ngoài cho rằng có số sắc phu. Không chỉ ngôi làng này, ngôi làng bên đồi ở xóm Đanh, xã Thành Công cũng là một nơi phụ nữ thì được sống, trai tráng có khỏe mạnh đến đâu cũng qua đời. Những người đàn ông trong độ tuổi 30 đến 40 thường chết đột ngột, có khi buổi chiều vẫn làm đồng bình thường, nhưng đến tối họ đã qua đời. Họ chết không kịp kêu ai, coi gia đình người nhà cũng chẳng kịp đưa đi viện. Nhiều người cho rằng khu đồ đã bị ếm lời nguyền trinh nữ, thầy cúng cao tay cũng không thể giải. 14. Tập thể dục. Phép vua phải thua lệ làng. Tập thể dục là điều ai chúng ta cũng nên làm. Tuy nhiên, đây là cách người Thái Nguyên làm. Thay vì ra công viên, họ tập trên cầu. Và mà kể đời như thế nào, xe tải, xe máy đi làm vẫn phải xếp hàng chờ mấy chị tập xong mới được đi qua. (13) Cậu bé không tay. Nếu một ngày bạn cảm thấy mệt mỏi hay thiếu động lực, hãy nhìn hình ảnh của cậu bé này. Có lẽ nó sẽ khiến bạn cảm thấy cuộc sống có rất nhiều điều tuyệt vời. Sinh ra với cơ thể không được lành lặn như những người bạn đồng trang lứa, thế nhưng cậu bé Hoàng Quốc Hưng ở Thái Nguyên lại có một nghị lực sống phi thường. Cậu không muốn mình bị phụ thuộc quá nhiều vào ba mẹ, do đó mà Hưng luôn cố gắng sử dụng đồ dùng bằng hết khả năng của mình. Dần dà, cậu bé đã có thể thành thục cầm nắm mọi thứ. Thậm chí là nét chữ của cậu bé có thể khiến bạn phải ghen tị. Ví dụ có đôi tay hoàn chỉnh, nhưng chữ viết của cậu có khi còn đẹp hơn nhiều người đấy. Không chỉ vậy, dù mới học hết lớp 3, nhưng cậu học sinh này đã có cho mình một ước mơ về phát triển phần mềm. Với sự cố gắng của Hưng, có thể trong tương lai, chúng ta sẽ có được một kỹ sư phần mềm đại tài. (12) Cô gái 27 tuổi. Nếu chỉ nhìn qua hình ảnh, có lẽ bạn sẽ chỉ nghĩ đây là hai đứa trẻ. Thế nhưng một trong hai đứa trẻ đó lại là một cô gái đã 27 tuổi. Dù đã trưởng thành, nhưng chị Đỗ Thị Dung ở Thái Nguyên vẫn chỉ trông như một đứa trẻ lên 2 với cân nặng vỏn vẹn 13 kg. Theo lời chia sẻ của mẹ, sau cơn sốt nặng khi chưa đầy 1 tuổi, chị Dung đã mắc một căn bệnh hiếm gặp, cơ thể không phát triển nữa. Không chỉ thể xác, mà tâm hồn của cô gái này cũng như một đứa trẻ chưa lớn. Suốt ngày chỉ quanh quẩn trong nhà, làm bạn với các món đồ chơi. Đôi khi nũng nịu và vui mừng khi được mua đồ mới. Để chữa căn bệnh, các bác sĩ đã từng thăm khám, đều khuyên đưa ra nước ngoài chữa trị. Nhưng số tiền để thực hiện là quá lớn, nên gia đình cũng chỉ đành quay về. Bà con hàng xóm thấy thương, nên cũng hỗ trợ gia đình. Nhưng vì ai cũng khó khăn, nên cũng không giúp được là bao.
11. Cậu bé câm. Tại một gia đình nhỏ ở Thái Nguyên, đã có một sự kiện kỳ lạ khiến những người hàng xóm khó hiểu. Cậu bé Mạnh Huy, từ khi sinh ra cho đến 3 tuổi, vẫn không thể nói. Dù mọi người dạy cách nào cũng không được. Khi mẹ cậu bé đã cho rằng con trai mình bị câm, thì cậu đã bất ngờ mở miệng nói. Không chỉ vậy, Huy còn có thể đọc được một vài chữ đơn giản, thậm chí là tiếng Anh, dù không có ai dạy em trước đó cả. Từ, màu, con, có hổ. 10. Làng chết chóc. Chỉ trong thời gian ngắn, đã có mấy chục người ở cụm dân cư hai bên đường, chỗ còn dốc nhỏ, thuộc làng Kim Tiến, Định Hóa, Thái Nguyên, qua đời một cách khó hiểu. Gần như nhà nào cũng có người chết trẻ, chết bệnh, đột tử. Có thầy cúng về làng giải hạn, Trấn Trạch cũng bị mất mạng. Điều kỳ dị này khiến dân làng Kim Tiến hoang mang sợ hãi, ăn ngủ không yên, và cũng từ đó mà ngôi làng còn mang tiếng là làng chết chóc. Các cụ già trong làng kể, xưa kia, người Tàu chôn kho báu trên quả đồi này và giết một trinh nữ để yểm bùa. Không phải người cao tay thì không thể lấy được. Chính vì thế, quả đồi này rất thiêng, không ai ở được. Nhiều người trong làng khẳng định rằng đã nhìn thấy hũ bạc ngay dưới gốc cây mít lớn. Cạnh khe nước con dốc, thế nhưng chưa ai lấy được. Nhiều người dấn thân đi tìm đã phải gánh hậu quả. Hôm trước còn cười, hôm sau cả người đã lạnh toát. Có một số gia đình còn nối người và đoàn tụ với ông bà, khiến những người còn sống hoang mang sợ hãi, phải bỏ nhà đi ở chỗ khác. Chiến, múa lân. Bạn có thích xem múa lân không? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Múa lân là một trong những tiết mục biểu diễn xuất hiện trong nhiều lễ hội. Trẻ em thường thích thú bởi những màn trình diễn, cũng như ngoại hình lộng lẫy của những chú lân. Thế nhưng khi đến Thái Nguyên, những đứa trẻ có lẽ sẽ khóc thét bởi hình thù đáng sợ như thế này đây. Xuất hiện trong lễ Trung Thu, cặp đôi lân sư 6 ma treo quỷ hờn này đã thu hút sự chú ý của mọi người. Vì quá đáng sợ, nhiều đứa trẻ thấy từ xa đã bỏ chạy, thậm chí là rớt luôn cả dép. Thế nhưng bỏ qua mấy chú lân có phần khác người kia, thì đến lễ Trung Thu ở Thái Nguyên, bạn có thể tham quan thêm nhiều chiếc lồng đèn khổng lồ bắt mắt, cũng như làm quen với nhiều nàng tiên xinh đẹp đấy nhé. Tám. Cách phạt con chơi net. Các tiệm net dường như là một phần không thể thiếu trong quãng thời gian đi học của nhiều học sinh. Thế nhưng không phải ai cũng được phụ huynh cho phép. Không ít lần các em thủ bị bố mẹ ganh tài trận. Và các bậc phụ huynh có rất nhiều cách để răn đe những đứa con này. Như cậu nhóc ở Thái Nguyên, vì mê đi net mà bố cậu đã dùng dây xích trói cậu vào xe và bắt chạy theo. Nhờ người qua đường đỡ lời, nếu không thì đường về nhà vẫn còn xa xôi lắm. Thôi chú ơi, cho em nó về nhà rồi mình dạy bảo nó sau rồi kéo đi đường này, sợ. Xe đi. Về nhà mình dạy bảo nó sau chú ạ. Bây giờ mình đi làm đây đi đường họ cười không? Bảy. Mẹ tổ chức đám tang cho con còn sống. Có lẽ chẳng ai mong muốn thấy cảnh kẻ đầu bạc tiễn người đầu xanh. Thế nhưng ở Thái Nguyên từng gây chấn động khi một bà mẹ đã tổ chức đám tang cho con, trong khi người con này vẫn sống khỏe mạnh. Được biết, trước đây con của bà từng ngồi tù trong một thời gian dài. Lúc đó anh đã gây xích mích với bạn tù. Khi được xả trại, đàn em của tên kia đã tìm đến anh để trả thù. Vì lo sợ bọn xấu làm điều không hay, người mẹ đã quyết định giả làm một cái đám ma cho chính con mình. Thế nhưng giấy không gói được lửa, không bao lâu thì chính quyền đã phanh phui sự việc. Nhưng vì được sự cảm thông và sự việc không bị làm ầm ĩ, bà và con trai vẫn có được một cuộc sống yên ả. Người con thì đi làm thuê, dăm ba bữa lại quay về thăm mẹ già. 6. Nhân viên điện máy xanh. Với binh đoàn xanh, hệ thống điện máy xanh đã ghi dấu ấn khó quên với người mua hàng qua những câu từ và điệu nhảy độc lạ. Tuy nhiên, dàn nhân viên điện máy xanh ở Thái Nguyên có lẽ là tâm nhất trong dàn hệ thống. Bởi sếp chỉ bảo ra đứng múa đơn giản để thu hút, nhưng họ lại nhảy bằng cả tính mạng, thậm chí không ngần ngại với những điệu nhảy chào hàng có 102 với level khó ai bị được. Những nhân viên ưu tú này đã và đang xác thực một câu nói rất đúng.
Nếu bạn không ngại thì người khác sẽ ngại giùm bạn. 5. Khu tái định cư. Mặc dù là khu tái định cư được cấp theo chính sách hỗ trợ của nhà nước, thế nhưng hàng trăm hộ dân nghèo, cận nghèo ở Thái Nguyên đều rủ nhau quay lại chốn cũ, nơi họ mới được di dời để tránh sạt lở ngập lụt. Theo tìm hiểu của các phóng viên, những hộ dân di dời về khu ở mới đều gọi nơi này là dự án tái định cư 70. Không nước sạch, không vệ sinh môi trường, không nhà vệ sinh, không việc làm, không có đất canh tác, không điện thắp sáng, chết không có đất chôn. Kể từ khi dời về, những hộ dân ở khu tái định cư chưa bao giờ thấy đèn đường được bật. Nguồn nước sạch không có, khiến họ phải bỏ tiền ra đào giếng. Cảnh quan xung quanh chỉ toàn là nghĩa địa. Thậm chí, các chủ đầu tư của các dự án, dù đã hứa sẽ giới thiệu việc làm cho bà con, nhưng nhiều năm rồi vẫn chưa thấy. Đất đai canh tác cũng không có, khiến bà con dù có khó khăn, nguy hiểm, vẫn nhất quyết muốn về lại chốn cũ để mưu sinh. Bốn, làng Đông Con. Xóm Mỏ Ba ở Thái Nguyên hiện được xem là địa phương giữ nhiều kỷ lục nhất về sinh đẻ vợ kế hoạch. Trong khi nhà nước khuyến khích một nhà chỉ có từ 1 đến 2 con, thì tại ngôi xóm này, gia đình bình thường có 4 đến 5 con. Không ít nhà 10 con, cá biệt có gia đình 20 đứa con. Những cô cậu trong ngôi làng này lập gia đình từ rất sớm, có khi mới 14-15 tuổi đã lập gia đình, thậm chí là có con. Vì không được nâng cao nhận biết trong vấn đề phòng tránh thai, nên các gia đình cứ gia tăng số lượng qua mỗi năm. Mặc dù biết thêm một đứa con là thêm một gánh nặng cơm áo, nhưng vì đa phần người ở đây là người Hờ Mông và tục lệ của họ không cho phép phá thai, nên lỡ có dính thì cũng phải buộc sinh đứa bé ra. Vì có con quá sớm, nhiều người trong xóm dù tuổi chỉ mới 30 đã lên trước ông bà, 50 thì lên đến trước cụ cố trong nhà. 3. Bộ sưu tập điếu cày. Vì quá đam mê với những chiếc điếu cày, một dân chơi Thái Nguyên đã nghiện luôn thuốc lào và làm bộ sưu tập điếu cày có giá đến vài trăm triệu. Anh Hoàng Hải, chủ nhân bộ sưu tập, đã bắt đầu tìm kiếm những mẫu điếu cày độc lạ từ nhiều năm về trước. Với anh, một chiếc điếu cày đẹp sẽ có giá trị nằm ở nhiều yếu tố, như chất liệu, hình dáng, màu sắc, độ độc nhất vô nhị của nó. Hiện tại, dân chơi Thái Nguyên đang sở hữu 30 chiếc điếu độc chưa ai có, như bọ cạp, rồng, rắn. Có chiếc điếu được ngỏ giá lên đến 40 triệu, nhưng anh không đồng ý bán. Hàng ngày, anh Hải phải tìm 2 người bảo mẫu đến chăm sóc, bảo quản các bảo bối của anh. Họ có thể mất hơn 6 tiếng mỗi ngày với những quy trình phức tạp để vệ sinh, lau rửa điếu cày theo mong muốn của khách hàng. Hiện tại, anh Hải vẫn đang tìm kiếm thêm nhiều mẫu mới để bổ sung vào bộ sưu tập, cũng như mở một câu lạc bộ để giao lưu với những người có chung niềm đam mê độc lạ này. 2. Nữ hiệp. Không biết là nhận lời mời từ bang phái võ lâm nào mà trên đường phố Thái Nguyên, nhiều người từng bắt gặp một vị nữ hiệp với y phục cổ trang, đứng biểu diễn võ công không ngại mưa nắng. Vị nữ hiệp này thường đi bộ hay chạy xe đến một địa điểm bất chợt, lúc thì đánh võ múa kiếm, lúc thì yếu điệu thục nữ với những điệu múa tự hòa của bản thân. Không biết liệu đây có phải là môn võ thuật nào mới không? Một, làng du lịch tốt nhất thế giới. Làng Nha Sang Thái Hải được mệnh danh là một ốc đảo giữa lòng thành phố Thái Nguyên. Đây không chỉ là nơi giữ gìn những giá trị văn hóa truyền thống của người Tày, mà còn là điểm đến hấp dẫn của khách du lịch trong và ngoài nước. Năm 2022, làng đã được Tổ chức Du lịch Thế giới vinh danh trong top 32 làng du lịch tốt nhất thế giới. Khu làng có diện tích khoảng 70 ha, gồm 30 nhà sàn truyền thống có tuổi đời hàng trăm năm, là nơi sinh sống của đồng bào dân tộc Tày, Nùng. Các ngôi nhà đều được chuyển về từ khu ATK Định Hóa, Thái Nguyên để phục dựng, giữ gìn và bảo tồn nguyên vẹn nhất. Làng còn được chia thành các khu vực riêng biệt cho du khách đến tham quan và vui chơi. Đến đây, du khách có thể hòa mình vào thiên nhiên, trải nghiệm cuộc sống của người dân tộc thiểu số. Hàng tháng, làng Thái Hải đón hàng nghìn lượt du khách trong và ngoài nước đến tham quan, trải nghiệm. Đã có du khách của hơn 40 quốc gia đặt chân đến nơi đây. Nếu có cơ hội, hãy đến đây một lần để tận hưởng những điều mới mẻ nhé.
Bạn nghĩ sao về những điều mới mẻ của Thái Nguyên? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều điều độc lạ của những tỉnh thành khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!